Đây là một đất nước mà nhắc tên thì nhiều người sẽ nghĩ ngay đến sự yên bình, hiền hòa, nghĩ ngay đến những ngọn núi, nghĩ ngay đến những dòng sông rất là gần gũi. Đó là dãy Himalaya hùng vĩ, đó là những ngôi chùa cổ kính, đó là một nền văn hóa đậm chất tâm linh và đó chính là Nepal. Nhưng Nepal vừa phải trải qua một cơn bão thực sự, không phải là bão do thời tiết mà là bão biểu tình, bão bạo lực, thậm chí là đốt phá và đã có người thiệt mạng. Chỉ trong vài ngày đã có tới gần 20 người thiệt mạng, hàng trăm người bị thương và thủ tướng của nước này thì phải từ chức. Câu hỏi lớn được đặt ra, điều gì khiến một đất nước vốn nổi tiếng với sự yên bình bỗng dưng dậy sóng như vậy? Khi nhắc đến Nepal, chắc hẳn nhiều người sẽ nghĩ ngay đến núi Everest, đỉnh núi cao nhất trên thế giới, hay là thành phố Kathmandu với những ngôi chùa cổ, những con phố đầy màu sắc và những người dân hiền lành luôn nở nụ cười. Nepal là một quốc gia nằm ở giữa dãy núi Himalaya. Quốc gia này bị kẹp giữa hai người khổng lồ, đó là Trung Quốc và Ấn Độ, hai người khổng lồ cả về diện tích và dân số. Thế nên Nepal có dân số khoảng 31 triệu người, không phải là quá ít nhưng vẫn lọt thỏm. Họ là một đất nước đa dạng về văn hóa, ngôn ngữ và tôn giáo. Nepal mang một màu sắc tâm linh rất đặc biệt, ngay cả cờ của họ cũng rất đặc biệt, chắc là bạn cũng đã phát hiện ra. Nhưng đừng để vẻ ngoài yên bình ấy đánh lừa bạn. Dưới lớp vỏ bọc hiền hòa ấy, Nepal cũng có những vấn đề của nước mình. Từ khi chuyển từ chế độ quân chủ sang chế độ Cộng hòa vào năm 2008, Nepal đã trải qua không ít sóng gió chính trị. Cho đến trước khi bãi bỏ chế độ quân chủ, tức là có vua chúa, thì Nepal là quốc gia duy nhất trên thế giới có Ấn Độ giáo là quốc giáo. Dù ở Ấn Độ thì Ấn Độ giáo số lượng tín đồ mới là đông nhất. Tưởng là bỏ chế độ quân chủ thì bình yên, nhưng hóa ra không phải là như vậy. Trong vòng có khoảng 17 năm, họ có tới 14 thủ tướng, một con số cho thấy sự bất ổn chính trị dai dẳng của Nepal. Và lần này, những cuộc biểu tình đã bùng nổ vào tháng 9 năm 2025. Nó trở thành một trong những sự kiện nghiêm trọng nhất trong nhiều thập kỷ trở lại đây. Điều gì đã châm ngòi cho cơn bão tại Nepal? Nếu mà đọc báo thì các bạn sẽ biết rằng câu chuyện bắt đầu với một quyết định gây tranh cãi của chính phủ Nepal, đó là cấm mạng xã hội. Chính phủ Nepal đã ra lệnh chặn 26 nền tảng mạng xã hội lớn. Chặn một vài nền tảng đã khó chịu rồi, đây chặn hàng 26 nền tảng lớn. Và tất cả những cái nền tảng lớn đó thì chắc chắn là chúng ta đều biết. Lý do đưa ra là gì? Họ nói rằng những nền tảng này không tuân thủ yêu cầu đăng ký giấy phép và chỉ định đại diện tại Nepal để giải quyết khiếu nại. Ngoài ra, họ cũng lo ngại về tin giả, về những phát ngôn thù hận, về những hành vi lừa đảo trực tuyến. Nói chung là về những điều tiêu cực ở trên mạng xã hội. Nghe thì có vẻ hợp lý, nhưng các bạn cứ tưởng tượng như thế này. Nepal là một đất nước mà 90% dân số sử dụng Internet. Và dùng Internet mà không có mạng xã hội thì lấy gì để mà giải trí, lấy gì để mà cập nhật thông tin. Bây giờ mạng xã hội cũng là để bán hàng, để kiếm tiền, lấy gì để mà kinh doanh, nhất là với một quốc gia vốn coi trọng du lịch như Nepal. Thế nên việc đột ngột cắt mạng xã hội chẳng khác nào việc lấy đi một phần cuộc sống của người dân. Quyết định này thì nhiều người phản đối, nhất là những người dùng mạng xã hội nhiều, đó là Gen Z. Họ cảm thấy bị tước đi quyền tự do ngôn luận, quyền tiếp cận thông tin và cả cơ hội kinh doanh. Nói cách khác, cấm mạng xã hội thì lấy đâu ra chỗ để mà phát biểu, lấy đâu ra chỗ mà đọc tin và lấy đâu ra chỗ mà bán hàng. Nhưng lệnh cấm này dường như chỉ là một giọt nước tràn ly. Để hiểu rõ hơn, chúng ta cần phải nhìn sâu hơn vào những vấn đề lớn đang âm ỉ ở trong xã hội Nepal. Trông thì bình thường nhưng hóa ra rất nhiều vấn đề. Nếu mà bạn nghĩ lệnh cấm mạng xã hội là nguyên nhân chính thì đó chỉ là bề nổi của một tảng băng chìm. Nguyên nhân sâu xa khiến người dân Nepal, đặc biệt là những người trẻ, xuống đường chính là sự bất mãn với tham nhũng và tình trạng kinh tế trì trệ của đất nước. Nepal là một quốc gia xinh đẹp nhưng cũng là một trong những nước nghèo nhất châu Á. Thu nhập bình quân đầu người Nepal chỉ vào khoảng chưa đầy 1.500 đô la Mỹ, tức là chưa bằng 1/3 so với Việt Nam chúng ta và thuộc nhóm những nước nghèo ở trên thế giới. Trong khi đó, tham nhũng ở Nepal lại là một vấn đề xưa như trái đất. Để mà tính tham nhũng thì có một cái chỉ số được gọi là chỉ số nhận thức tham nhũng của một tổ chức gọi là Tổ chức Minh bạch Quốc tế. Thì tổ chức này họ xếp hạng 180 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới. Nepal đứng ở vị trí thứ 110, nhóm cuối của bảng xếp hạng. Và điều này khẳng định cái gì? Điều này khẳng định tham nhũng là một vấn đề lớn của Nepal. Người dân, đặc biệt là những người trẻ, cảm thấy chính phủ Nepal không làm đủ để giải quyết vấn đề này. Họ cứ làm ngơ với tham nhũng. Họ lại thấy các chính trị gia có lối sống ở trong nhung lụa
trong khi người dân bình thường thì phải vật lộn với cuộc sống cơm áo gạo tiền không đủ để mà ăn. Mạng xã hội bây giờ chính là nơi họ cất tiếng nói, họ post video, họ post clip, họ post status. Đó là nơi có nhiều video lan truyền so sánh cuộc sống của người dân với hình ảnh con cái những chính trị gia khoe đồ xa xỉ, đi du lịch đắt đỏ. Những video này như đổ thêm dầu vào lửa, khiến sự phẫn nộ của giới trẻ bùng nổ. Và thế là chính phủ đã quyết định cấm mạng xã hội. Bên cạnh tham nhũng, một lý do lớn khác khiến người trẻ Nepal xuống đường đó là việc họ có quá ít cơ hội để kiếm tiền. Nepal là một quốc gia có tỷ lệ thất nghiệp cao, đặc biệt là với nhóm thanh niên. Du lịch, một ngành kinh tế quan trọng của Nepal, nhờ vào núi Everest và những di sản văn hóa, bị ảnh hưởng nặng nề bởi đại dịch. Và bây giờ biến đổi khí hậu thì thiên tai, lũ lụt, lở đất rất là thất thường. Mà du lịch nhờ vào cảnh quan thiên nhiên như vậy thì những yếu tố này lại khiến cho du lịch không hút khách mấy nữa. Những người trẻ Nepal cảm thấy là họ không có tương lai. Nhiều người tốt nghiệp đại học nhưng không tìm được công ăn việc làm ổn định. Trong khi đó, một lần nữa họ lại so sánh. Họ lại nhìn thấy các chính trị gia và giới tinh hoa tiếp tục giàu có nhờ tham nhũng và các mối quan hệ. Cái sự bất bình đẳng, bất mãn này đã tích tụ lâu và lệnh cấm mạng xã hội chỉ là cái cớ để họ bùng nổ. Hãy thử hình dung như thế này. Nếu bạn là một sinh viên ở Nepal, học hành rất là chăm chỉ nhưng không thấy có cơ hội nào để vươn lên. Trong khi mạng xã hội, nơi bạn có thể kiếm tiền, nơi bạn có thể trò chuyện với bạn bè hay thậm chí là giải trí đơn thuần bị cấm thì bạn sẽ cảm thấy như thế nào? Chắc chắn là rất bực bội. Vậy là có lẽ bạn đã hiểu rõ tại sao ở Nepal lại biểu tình như thế. Bây giờ, chúng ta hãy nói sâu hơn diễn biến của các cuộc biểu tình. Mọi chuyện bắt đầu vào ngày 8 tháng 9 năm 2025 khi hàng nghìn người, chủ yếu là thanh niên, đổ ra đường phố thành phố Kathmandu để phản đối lệnh cấm mạng xã hội. Họ yêu cầu được truy cập mạng xã hội bình thường. Ban đầu thì cũng rất là ôn hòa, vẫy cờ Nepal, hát quốc ca, hô khẩu hiệu đòi tự do và chống tham nhũng. Nhưng mà mọi thứ nhanh chóng leo thang khi mà đám đông này cố gắng tiến vào khu vực cấm, khu vực gần tòa nhà Quốc hội, gần dinh Tổng thống và văn phòng của Thủ tướng. Cảnh sát Nepal đã triển khai lực lượng chống bạo động vì họ sợ rằng sẽ có sự cố xảy ra. Họ dùng hơi cay, vòi rồng và cả đạn cao su để giải tán đám đông. Nhưng lần này đám đông quá lớn và quyết liệt. Một số người biểu tình đã phá hàng rào, ném đá, sử dụng gậy gộc, thậm chí là trèo qua tường vào khuôn viên Quốc hội. Đáp lại, có một số bằng chứng cho thấy cảnh sát đã nổ súng thật, dù điều này chưa được xác minh đầy đủ. Kết quả là một ngày đẫm máu. Ít nhất là 19 người thiệt mạng, hơn 400 người bị thương gồm cả cảnh sát. Các bệnh viện rơi vào tình trạng quá tải và hơi cay thì tràn cả khu điều trị. Không dừng lại ở đó, người biểu tình còn đốt phá một loạt những tài sản công, từ chốt cảnh sát, xe cảnh sát đến trụ sở của Đảng Đại hội Nepal, đảng lớn nhất của cả nước. Thậm chí tư dinh của Thủ tướng Nepal. Tư dinh này thì cách thành phố Kathmandu hơn chục cây cũng bị phóng hỏa. Sân bay quốc tế Kathmandu, cửa ngõ chính của Nepal, phải đóng cửa vì khói từ những đám cháy làm ảnh hưởng đến an toàn hàng không. Mà nói cách khác là bây giờ có cả mở cửa thì người nước ngoài cũng không dám đến. Tình hình trở nên hỗn loạn đến mức Liên Hiệp Quốc phải lên tiếng kêu gọi một cuộc điều tra minh bạch về hành động của cảnh sát Nepal. Trước áp lực lớn, Thủ tướng Nepal đó là Sharma Oli, người vừa nhậm chức vào tháng 7 của năm 2024 đã tuyên bố từ chức. Nhưng bạn có biết được rằng đây là lần thứ tư vị này nhậm chức, tức là nhiệm kỳ thứ tư. Đơn từ chức thì lập tức được chấp nhận ngay và Nepal bắt đầu quá trình tìm kiếm một thủ tướng mới. Nhưng mà liệu sự ra đi của ông thủ tướng này có giải quyết được vấn đề hay không? Nhiều người cho rằng đây chỉ là một giải pháp tạm thời cho đám đông hạ hỏa. Vấn đề tham nhũng, bất bình đẳng và thiếu cơ hội để mà kiếm tiền thì vẫn còn đó. Hơn nữa, việc chính phủ Nepal vội vã dỡ bỏ lệnh cấm mạng xã hội ngay sau ngày 8 tháng 9, ngay sau ngày biểu tình, cho thấy họ đã nhận ra sai lầm. Nhưng liệu có đủ để xoa dịu đám đông hay không? Bạn có thấy cái câu chuyện ở Nepal quen hay không? Cái kịch bản này nó không phải là duy nhất. Chỉ một tháng trước, vào tháng 8 năm 2025, thì Indonesia cũng chứng kiến làn sóng biểu tình, bạo lực xuất phát từ một vụ tai nạn liên quan đến cảnh sát và nó lan rộng thành phong trào chống bất công xã hội. Hay như năm 2024, ở Bangladesh cũng trải qua các cuộc biểu tình khiến thủ tướng của nước này phải từ chức và chạy ra nước ngoài. Những sự kiện này cho thấy một gì? Cho thấy một cái xu hướng chung ở châu Á. Những người trẻ, đặc biệt là Gen Z, đang ngày càng mất kiên nhẫn với những chính phủ không đáp ứng được nhu cầu của họ. Ở Nepal, các cuộc biểu tình lần này cũng được dẫn dắt bởi thế hệ trẻ, những người lớn lên trong thời đại công nghệ, ít kiên nhẫn và nhạy cảm với những sự thay đổi. Họ không chỉ đòi tự do mà còn muốn có một tương lai tốt đẹp hơn. Nhưng liệu họ có thể biến sự phẫn nộ này trở thành một phong trào thay đổi bền vững
hay chỉ là những cuộc bạo loạn thoáng qua? Ý kiến của bạn như thế nào về vấn đề này? Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.